お前はもう死んでいる。 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hôm đó anh sẽ ít anh tỏ tình nhưng mà nói không được. Thế xong là Phương tỏ tình luôn. Bây giờ mình ghi lại cái đoạn này nha, là anh sẽ ít tất cả mọi thứ rất hoành tráng. Xin lưu xử người ta ăn đi. Thank you.
Goed. Doet helemaal goed, helemaal geweldig. Prima.